Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, Diệp Thu đã tới giúp Mục Vân tiêu diệt Lãm Kim Lâu và Ám Ảnh Các. Sau đó, Diệp Thu lại tiếp tục tiến tới chỗ hai người Tần Nghịch mới cùng Lãm Kim Nguyệt định động thủ. Nhưng chưa kịp ra tay thì một thân ảnh từ phía trước đi đến kèm theo lời nói: Mục Vân, có thể nói chuyện, cần gì nổi giận. Nhìn thấy hắn ta, Bảo Linh Nhi khẽ giật mình. Tần Nghịch Thiên mới là chủ nhân Ám Ảnh Các, từ trước đến nay là xuất quỷ nhập thần, không ai biết tung tích của hắn, thế nhưng không nghĩ tới hôm nay hắn lại xuất hiện ở đây. Quay ra Tần Nghịch Thiên nói tiếp: có lẽ không ai có thể nghĩ tới, hôm nay Mục Vân ngươi sẽ đạt tới trình độ này. Từ Trung Châu Đại Lục đến Tam Thiên tiểu thế giới, ngươi vẫn là chói mắt như vậy. Thấy thế, Mục Vân mỉm cười và đáp: ngươi đây là đang khen ta sao? Chủ của Ám Ảnh Các đều ở đây, còn Tần Thắng Thiên, Lãm Kim Lâu chủ cũng không nên trốn tránh. Ngay khi Mục Vân vừa dứt lời, hư không vỡ nát, một đạo ánh sáng vàng trực tiếp bắn ra, nhưng nó chưa kịp tới gần thì đã bị một quyền của Diệp Thu dập tắt. Sau đó, ánh sáng vàng hóa thành một thân ảnh bước ra, không ai khác là Tần Thắng Thiên. Hắn là một trong tam đại cự đầu kinh khủng nhất, nhưng trong cuộc chiến với Diệp Thu, anh ta thực sự gặp bất lợi đôi chút. Nhìn thấy bốn người mạnh nhất Lãm Kim Lâu cùng Ám Ảnh Các xuất hiện ở đây, Mục Vân cười lạnh nói: hai vị siêu cấp cự đầu hình như rất quan tâm đến chuyện xảy ra ngày hôm nay. Nhưng nhìn thấy thực lực của Diệp Thu, bọn chúng đều không dám ra tay, nghĩ Mục Vân từ đâu mà tìm ra một cường giả mạnh mẽ như vậy. Hơn nữa, chàng trai trẻ phục tùng Mục Vân, giống như đối xử với tiền bối của mình, không cười nhưng lại rất tôn trọng từ tận đáy lòng. Nhìn thấy mấy vị đại lão trầm mặc, Mục Vân đi đến Bảo Linh Nhi bên cạnh, đem hắn dìu dắt đứng lên, khẽ mỉm cười nói: không sao đâu. Sau đó, hắn đột nhiên truyền một đạo linh hồn vào đầu Bảo Linh Nhi và nói: sau này có đánh nhau thì chạy đi. Lúc này, Tần Thắng Thiên cười nói: Mục Vân, ngươi rất lợi hại, thế nhưng Cửu Hàn Thiên Cung cùng Thánh Tước Môn ra lệnh tiêu diệt ngươi, nếu được sẽ có 100 triệu trung phẩm linh tinh, mạng sống của người rất có giá trị. Thấy thế, Mục Vân cũng lên tiếng đáp trả: mới có 100 triệu linh tinh thôi sao, có phải nói ít quá không? Tần Nghịch Thiên đành phải nghiêm túc nói: đến bây giờ ngươi còn có tâm tư đùa giỡn hay sao? Lúc này, Mục Vân cũng không cười đùa nữa, nó đúng là đáng giá với Lãm Kim Lâu và Ám Ảnh Các, thế nhưng nó lại lấy đi mạng ta, đối mặt với người có thể so với hai vị danh giới cường giả, nó còn đáng giá không? Nói xong, Tần Nghịch Thiên cùng Tần Thắng Thiên sừng sốt nhìn nhau, quan trọng nhất là người bên cạnh Mục Vân. Sau đó, Tần Nghịch Thiên lại lên tiếng: chúng ta không thể thả hắn đi, nếu giúp Thiên Bảo Các, hắn nhất định là kẻ địch của chúng ta. Ôm Kim Nguyệt thấy vậy cũng hét lớn: không sai, tiểu tử này nếu bây giờ có thể để cho cường giả như vậy dựa vào, tương lai nhất định sẽ có tiềm năng vô hạn, nếu để hắn lại sẽ là tai họa. Chỉ là bây giờ Diệp Thu một bước đi đến, nhịn không được quát lên: muốn lấy mạng ta thì tới đây, nếu không thì biến khỏi chỗ này. Đến đây là hết tập 328 Vô Thượng Thần Đế. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.